Tổng công ty Viglasara là công ty cổ phần thành lập năm 1974. Đến nay, Viglasara đã sở hữu 38 đơn vị thành viên và hơn 9.300 cán bộ công nhân viên. Với 45 năm kinh nghiệm trên thị trường, Viglasara tự hào là đơn vị hàng đầu trong lĩnh vực bất động sản, vật liệu xây dựng. Trong cả hai lĩnh vực, thương hiệu Viglasara đã luôn khẳng định được vị thế tiên phong cũng như đạt được những thành quả ấn tượng. Viglasara sản xuất hầu hết các chủng loại vật liệu xây dựng tại Việt Nam và cũng là đơn vị tiên phong trong đầu tư phát triển, ứng dụng công nghệ mới nhất vào sản xuất. Các sản phẩm kính xây dựng, gạch ốp lát, sứ vệ sinh và sen vòi, gạch ngói, đất sét nung mang thương hiệu Viglasara phủ rộng trên khắp cả nước, thay thế hàng nhập khẩu và đang xuất khẩu tới hơn 40 quốc gia trên thế giới. Thương hiệu bất động sản của Viglasara đã và đang khẳng định được vị thế trên thị trường trong nước và quốc tế với 3 nhóm sản phẩm chính: khu đô thị và nhà ở, trung tâm thương mại và văn phòng, khu công nghiệp. Sở hữu 12 dự án khu đô thị, nhà ở với tổng diện tích 386 ha. Các khu đô thị của Viglasara đều được chú trọng quy hoạch cảnh quan, cây xanh, tạo môi trường sống trong lành, gần gũi với thiên nhiên. Bên cạnh khu công viên, hồ điều hòa xanh mát, cư dân còn được tận hưởng các tiện ích đồng bộ. Viglasara sở hữu 3 khu phức hợp nhà ở, trung tâm thương mại và văn phòng cho thuê với tổng diện tích 5,64 ha. Với hơn 20 năm kinh nghiệm, Viglasara đã phát triển 12 khu công nghiệp với tổng diện tích 4.065 ha trên khắp cả nước. Các khu công nghiệp của Viglasara đã trở thành điểm đến tin cậy của các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài có tiếng. Đặc biệt chú trọng đến việc phát triển bền vững, nâng cao kinh nghiệm và chất lượng hoạt động, Viglasara đã hợp tác với các thương hiệu lớn trên thế giới như Sankei, NSG, Von Anden, Gecong để trao đổi, học hỏi kinh nghiệm, áp dụng những tiêu chuẩn quốc tế, tạo ra các sản phẩm chất lượng tốt nhất đến với khách hàng. Viglasara hiện đã và đang phát triển 12 khu công nghiệp với tổng diện tích 4.065 ha. Tỉnh Bắc Ninh, khu công nghiệp Tiên Sơn, khu công nghiệp Yên Phong, khu công nghiệp Yên Phong 2C, khu công nghiệp Thuận Thành, tỉnh Phú Thọ, khu công nghiệp Phú Hà, tỉnh Hà Nam, khu công nghiệp Đồng Văn 4, tỉnh Hưng Yên, khu công nghiệp Yên Mỹ, tỉnh Thái Bình, khu công nghiệp Tiền Hải, tỉnh Quảng Ninh, khu công nghiệp Đông Mai, khu công nghiệp Hải Yên, tỉnh Thừa Thiên Huế, khu công nghiệp Phong Điền, khu 3, khu kinh tế Vimarien. Tỉnh Bắc Ninh. Khu công nghiệp Tiên Sơn tại tỉnh Bắc Ninh nằm giữa quốc lộ 1A và 1B, cách Hà Nội 22 km, sân bay Nội Bài 35 km, là một trong những khu công nghiệp kiểu mẫu tại miền Bắc Việt Nam. Hiện khu công nghiệp đã được lấp đầy với hơn trăm thương hiệu lớn như Canon, Sumitomo, Ariston, Seijin Vina. Khu công nghiệp Yên Phong tại tỉnh Bắc Ninh nằm ngay trên quốc lộ 18, chỉ cách sân bay Nội Bài 22 km. Tổ hợp khu công nghiệp và khu đô thị Yên Phong là hình mẫu về phát triển công nghiệp và bảo vệ môi trường. Khu công nghiệp Yên Phong đã thu hút được dòng vốn FDI lớn, trong đó có nhiều thương hiệu lớn như Samsung, Orion, Intox, Autogy, góp phần lớn đưa Bắc Ninh nhiều năm liền lọt vào top 10 cả nước về thu hút vốn FDI. Dự án đã giúp Viglasara giành giải thưởng nhà phát triển khu công nghiệp tốt nhất Việt Nam. Khu công nghiệp Yên Phong 2C tại tỉnh Bắc Ninh. Với quy mô 221 ha, sở hữu vị trí giao thông thuận lợi nằm ngay sát khu công nghiệp Yên Phong, cách sân bay Nội Bài 20 km, Hà Nội 34 km. Dự kiến có đất sạch sẵn sàng trong năm 2019. Khu công nghiệp sẽ là điểm đến mới đầy hấp dẫn cho các nhà đầu tư. Khu công nghiệp Thuận Thành tại tỉnh Bắc Ninh nằm sát thủ đô Hà Nội, dự kiến khởi công trong năm 2019.
khu công nghiệp hứa hẹn sẽ là điểm sáng trong đầu tư tại miền Bắc trong thời gian tới. Khu công nghiệp Phú Hà tại tỉnh Phú Thọ. Khu công nghiệp Phú Hà 350 ha nằm sát tuyến đường cao tốc Nội Bài - Lào Cai, có kết nối giao thông đến các tỉnh lân cận vô cùng thuận tiện. Dự án nằm tại khu vực có nguồn nhân lực dồi dào, chi phí nhân công thấp. Khu công nghiệp đã và đang là sự lựa chọn của nhiều thương hiệu lớn. Khu công nghiệp Đồng Văn 4, tỉnh Hà Nam. Với diện tích 600 ha, chỉ cách Hà Nội 50 km, khu công nghiệp Đồng Văn 4 hội tụ đầy đủ các yếu tố đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp về giao thông như kết nối với đường cao tốc đi tới cảng biển, môi trường đầu tư thông thoáng, nguồn nhân lực dồi dào. Khu công nghiệp Yên Mỹ tại tỉnh Hưng Yên. Với tổng diện tích 280 ha, nằm giữa quốc lộ 5A và 5B, cách Hà Nội 30 km, sân bay Nội Bài 45 km. Dự kiến có đất sạch sẵn sàng trong năm 2019. Khu công nghiệp Tiền Hải tại tỉnh Thái Bình. Khu công nghiệp Tiền Hải, diện tích 466 ha, nằm trong khu kinh tế ven biển. Các doanh nghiệp đầu tư sẽ được hưởng ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp. Dự án đường cao tốc ven biển dự kiến hoàn thành trong năm 2020 sẽ rút ngắn khoảng cách từ khu công nghiệp tới cảng Hải Phòng chỉ còn 40 km. Đặc biệt, khu công nghiệp là sự lựa chọn tối ưu cho các doanh nghiệp sử dụng lượng khí thiên nhiên lớn và ổn định với sản lượng khí ước tính trên 200 triệu mét khối một năm. Tỉnh Quảng Ninh. Khu công nghiệp Đông Mai tại tỉnh Quảng Ninh. Khu công nghiệp Đông Mai có diện tích 168 ha, dự án cách hai cảng biển lớn nhất miền Bắc là cảng Hải Phòng và cảng Cái Lân chỉ từ 35 km. Khu công nghiệp Đông Mai là sự lựa chọn hàng đầu của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa bằng đường biển. Khu công nghiệp Hải Yên tại tỉnh Quảng Ninh. Nằm sát biên giới Việt Nam, Trung Quốc, khu công nghiệp Hải Yên với diện tích 182 ha rất thuận lợi cho giao thương hàng hóa. Với lợi thế nằm trong khu kinh tế cửa khẩu Móng Cái, các nhà đầu tư trong khu công nghiệp Hải Yên sẽ được hưởng ưu đãi cao nhất về thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất thô. Khu công nghiệp Phong Điền tại tỉnh Thừa Thiên Huế. Khu công nghiệp Phong Điền có diện tích 284 ha, cách thành phố Huế 35 km, sân bay Phú Bài 50 km, cảng Chân Mây 70 km. Khu công nghiệp nằm tại khu vực có nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú, các nhà đầu tư được hưởng nhiều ưu đãi thuế đặc biệt của chính phủ. Khu công nghiệp Phong Điền là sự lựa chọn lý tưởng cho các doanh nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng và dệt may. Khu kinh tế V Marien tại Cuba. Sở hữu vị trí thuận lợi khi cách cảng nước sâu Marien 5 km, khu kinh tế V Marien nằm trong đặc khu phát triển Marien. Các doanh nghiệp tại đây sẽ được miễn thuế thu nhập doanh nghiệp trong 10 năm đầu, cùng các ưu đãi khác dành riêng cho khu vực, cũng như nhận được sự hỗ trợ lớn từ chính phủ Cuba. Chính thức khởi công năm 2018, V Marien là khu kinh tế Việt Nam đầu tiên tại Cuba, đánh dấu quyết tâm mở rộng ra thị trường quốc tế của Villa Sara.
Với hơn 20 năm kinh nghiệm phát triển trong lĩnh vực đầu tư khu công nghiệp, Viclasara được biết tới là một trong những chủ đầu tư uy tín nhất miền Bắc và là đối tác tin cậy của hơn 300 doanh nghiệp đến từ nhiều quốc gia trên thế giới. Các khu công nghiệp của Viclasara đều có vị trí chiến lược, nằm trong vùng phát triển kinh tế trọng điểm của khu vực, sát các tuyến đường giao thông huyết mạch. Các khu công nghiệp của Viclasara đều được đầu tư đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật và dịch vụ, là điểm đến lý tưởng của các nhà đầu tư trong và ngoài nước. Với đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp, Viclasara sẵn sàng tư vấn và hỗ trợ nhà đầu tư các thủ tục đầu tư nhanh chóng, hiệu quả. Trên chặng đường sắp tới, Viclasara sẽ tiếp tục nỗ lực, chinh phục và cống hiến, bởi chúng tôi luôn tâm niệm thành công của nhà đầu tư chính là thành công của chúng tôi.